Xin chào các bạn đã quay trở lại góc bếp của mình. Hôm nay chúng mình sẽ cùng nhau làm món gỏi gà bóc rau răm nhé. Đây là món ăn được yêu thích bởi vị ngon thanh mát, ít dầu mỡ mà cách làm lại rất đơn giản và nhanh chóng. Giờ hãy cùng mình bắt đầu nhé. Đầu tiên mình sẽ thái hành tây. Trước khi thái các bạn nên cho vào tủ lạnh hoặc rửa qua với nước để hạn chế hành làm cay mắt, và mình nên thái mỏng thì khi ăn sẽ ngon hơn. Các bạn ngâm hành vào bát nước lạnh để giúp cho hành bớt hăng và giòn hơn. Tiếp theo là cà rốt. Với cà rốt thì các bạn thái sợi ra cho mình. Sau đó các bạn cho vào bát ngâm chung với hành tây luôn nhé. Rồi mình cho thêm một chút muối để hành tây và cà rốt giữ được độ giòn và màu sắc tươi tắn. Các bạn trộn đều lên và ngâm trong khoảng 5 đến 7 phút là được. Thịt gà mình đã luộc chín sẵn rồi, giờ mình sẽ lọc xương. Mình dùng nửa con gà ta khoảng 800g, đủ để các bạn làm được 2 đĩa gỏi gà đấy. Tiếp đến là xé nhỏ thịt gà. Để món gỏi được ngon, thịt gà không bị vụn thì các bạn nên xé bằng tay. Còn phần da gà các bạn có thể dùng dao để thái. Xong phần thịt gà, rồi mình sẽ đi pha nước trộn gỏi. Để pha nước trộn gỏi, bạn cho nửa thìa cà phê muối, nửa thìa cà phê tiêu xay, 1 thìa canh đường, 1 thìa canh nước mắm, 2 thìa canh giấm và cuối cùng là 30ml dầu ăn. Sau đó thì mình sẽ ngoáy cho thật đều để các gia vị hòa quyện lại với nhau. Bí quyết để làm món gỏi gà ngon chính là mình sẽ pha bát nước trộn thay vì đổ trực tiếp các gia vị. Cách làm này sẽ giúp các gia vị thấm đều mà vẫn giữ được sự giòn ngon. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu trộn gỏi nhé. Đầu tiên là hành tây và cà rốt. Hành tây và cà rốt sau khi ngâm mình đã vớt ra và để ráo nước. Tiếp theo là phần thịt gà và rau răm. Rau răm thì các bạn chỉ cần thái rối qua thôi, không cần phải thái nhỏ quá. Cuối cùng là bát nước trộn gỏi mà chúng ta vừa mới pha. Mình sẽ trộn khoảng 2 phút cho các gia vị được thấm đều. Nước luộc gà các bạn có thể dùng để nấu cháo, ăn kèm với gỏi gà cũng rất là ngon đấy. Trộn xong rồi, giờ mình sẽ bày ra đĩa. Và để tăng thêm độ hấp dẫn cũng như hương vị cho món ăn, mình sẽ rắc thêm chút hành khô và rắc thêm chút lạc rang nữa là xong rồi. Vậy là chúng mình đã cùng nhau hoàn thành xong món gỏi gà bóc rau răm rồi đấy. Nhìn rất là hấp dẫn phải không nào? Nếu các bạn thấy video hay và bổ ích, hãy bấm like và đăng ký kênh để cùng mình làm thêm nhiều món ngon hơn nữa nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.